Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi vừa gặp mặt, thái độ của Nghiêm trưởng lão đã khiến Tử Dương cảm thấy vô cùng khó chịu. Bởi vì các vị hoàng tử không tiện ra mặt cho nên Triệu Đình Phong đã thay mặt mọi người chiến đấu với lão tử kia. Ngay khi hắn tưởng mình đã chiếm được thế thượng phong thì ở phía đối diện, vị trưởng lão kia bỗng làm ra một động tác kỳ dị. Ngay sau đó, khí tức trên người lão càng trở nên cường đại, thanh kiếm chớp mặt cũng ngay lập tức phóng lớn. Rất nhanh, kiếm ý đem theo sức mạnh như hủy thiên diệt địa phóng thẳng về phía Triệu Đình Phong, một cỗ áp lực vô hình bỗng nhiên đè xuống, khiến hắn phải dùng hết sức mới có thể miễn cưỡng chống đỡ. Mặt đất dưới chân Đình Phong đã lún xuống, tạo ra những vết nứt dài, có thể thấy hiện tại sức mạnh kia đã hoàn toàn áp đảo hắn. Thế nhưng ngay lúc này đây, vị trưởng lão của Thiên Kiếm Thánh Địa bất ngờ di động, tử kiếm xoay tròn một vòng, rồi lần nữa từ trên trời giáng xuống, nhằm thẳng người đối phương. Triệu Đình Phong giờ đây đã ngã nằm ra mặt đất, nhìn thấy thanh kiếm khổng lồ đang lao thẳng tới, hắn thậm chí không còn sức để chống đỡ. Đứng bên cạnh quan sát trận đấu này, nữ tử mặc cung trang màu tím vô cùng lo lắng cho hắn. Khổng Viên thấy thanh kiếm kia sắp cướp đi sinh mạng của Triệu Đình Phong, liền không ngại nguy hiểm lao ra. Từ Dương ngồi trên ghế chủ tọa nãy giờ vẫn thản nhiên theo dõi diễn biến của giao hữu kia, thấy mũi kiếm sắp hạ xuống mà tên trưởng lão kia chưa có ý định dừng lại, hắn khẽ cau mày. Ngay sau đó, đôi mắt hắn tỏa ra tinh quang, bàn chân khẽ động, một cỗ lực lượng cường đại lập tức phóng đến phá tan thanh kiếm kia, đồng thời giải nguy cho đồ đệ của mình. Thấy một màn này, Nghiêm trưởng lão sững người, không ngờ người tỏa ra khí tức của luyện khí kỳ kia lại lợi hại đến vậy. Không chỉ vậy, từ khí tức tỏa ra bởi cỗ năng lượng kia, lão bất giác cảm nhận được một hơi thở vô cùng quen thuộc. Lúc này, lão dĩ nhiên không dùng cứng đối cứng nữa mà trở về an tọa tại vị trí của mình và nói ra mục đích khi Đường Đồ xuất hiện ở đây. Thiên Kiếm Thánh Địa và Hạ Hoàng trước nay tuy hai mà một, vẫn luôn tồn tại song song. Hiện tại mang độc Bắc Hoang đã bị hủy diệt, lão chính là muốn thay mặt những người khác đến xem thái độ của hoàng triều với bọn họ như thế nào. Dĩ nhiên hợp tác cùng có lợi mới là vương đạo. Sau một hồi bàn bạc để chứng minh cho sự hợp tác liêm chính này, ngũ hoàng tử đã đồng ý tiến vào Thiên Kiếm Thánh Địa để tu luyện. Ngoài mặt thì đây là nhân tố thúc đẩy sự hợp tác giữa hai bên, nhưng trong lòng ai cũng hiểu rõ, Thiên Kiếm Thánh Địa đưa ra phát ngôn này chính là muốn giữ một người làm con Tina. Thỏa thuận hoàn thành cũng là lúc yến tiệc chấm dứt, Từ Dương đem theo đệ tử của mình rốt cuộc cũng rời đi. Ngay khi hắn xuất hiện trong rừng rậm cách hoàng cung ngoài trăm dặm, ánh mắt Từ Dương càng thêm sắc bén. Lúc này hắn bỗng dưng lên tiếng: "Ra đi, người đã nhìn ta chằm chằm cả một buổi tối." Lời này của Từ Dương như đang nói với không khí, còn chưa kịp nói xong, một nữ nhân từ trong bóng tối bước ra. Trong sự thất kinh của Đình Phong và Khổng Viên, Từ Dương có thể dễ dàng nhận ra đây chính là tiểu thị nữ trên điện đứng rót trà cho hắn. Trái lại, nữ nhân kia vô cùng ngạc nhiên, nàng nghi hoặc nói: "Ngươi đã sớm phát hiện ra ta?" Từ Dương nửa đùa nửa thật trêu ghẹo: "Lúc đầu ta còn tưởng ngươi bị dung mạo anh tuấn hấp dẫn đến mê người của ta thu hút, nhưng sau đó ta phát hiện khí tức trên người ngươi dao động trầm ổn, còn mạnh hơn khí tức của cường giả động thiên cảnh, mới kết luận ngươi không đơn giản như vậy. Hơn nữa, công pháp truyền thừa của tu sĩ thánh địa kia giống hệt như ngươi, cho nên ngươi chắc chắn là nội ứng do thánh địa phái tới phải không?" Tiểu thị nữ cười khẽ: "Ngươi rất thông minh, cường giả thần bí gần nhất hủy diệt các đại môn phái Bắc Hoang tu luyện chính là ngươi đúng không? Kiếm đạo truyền thừa trên người ngươi mới là điều chúng ta cảm thấy hứng thú. Quan Vân kiếm ý vốn là bí pháp vô thượng thất truyền đã lâu của Thiên Kiếm Thánh Địa ta, mau giao thủ pháp của Quan Vân kiếm ý ra đây, ta sẽ tha cho các ngươi một mạng." Đình Phong lúc này chắn trước mặt mọi người lên tiếng: "Vậy phải xem ngươi có bản lĩnh đó hay không." Lời vừa dứt, Khổng Viên đã ra tay trước hắn một bước, tử khí trên người nàng cũng tỏa ra phóng một chưởng về phía nữ nhân kia. Trái ngược với suy đoán của nàng, một kích này dễ dàng bị hóa giải. Ngay sau đó, tiểu thư nữ kia cũng xuất kiếm. Trong đêm tối, sóng ánh sáng trường kiếm tàn phá bừa bãi, trong đó xen lẫn cảm giác bá đạo và dữ tợn. Lưỡi kiếm khổng lồ từ trên không trung hạ xuống đánh về phía ba người Từ Dương. Từ Dương không có chút chậm trễ, đối phương vừa ra tay, Từ Dương đã ấn tượng bởi kỹ năng kiếm đạo của nàng ta, không kém hơn lão giả lúc sáng chút nào. Một luồng kiếm khí cường đại do ngón tay Từ Dương bộc phát. Rất nhanh, hai cỗ kiếm khí va chạm trên không, bạo phát ra tiếng nổ kinh người, bao phủ trong phạm vi ngàn mét quanh rừng rậm. Ngay sau đó, thân ảnh Từ Dương xuất quỷ nhập thần sau lưng thị nữ kia, hất bay lớp ngụy trang của nàng, lộ ra khuôn mặt xinh đẹp. Dung mạo bản thể thuộc về kiếm si linh dao hiện ra trước mặt mọi người. Đến đây thì cũng hết tập 42 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.